anh có đấy, anh đang có mấy cái máy bơm này. Đây. Còn máy bơm này lâu lắm rồi em cũng chả dùng tới. Lâu lắm chả dùng tới, không biết nó còn ấy không. Em thử ngó qua xem có sửa được thì mang về xử lý giúp anh. Không thì ấy lại luôn được. Không thì anh bán cho em luôn, xong em cứ về xử lý được. Thì em lại bán lại. Em thì cũng lâu rồi. Anh bỏ lâu lắm rồi. Thì ấy được thì 100. Thế ấy đi xong. Ok, anh xin nhé. Hạ vùi xuống để anh ấy cho tay đau à? Hạ vùi xuống để anh nhấc vào. Rồi lên luôn đi. Rồi em về đây. Ok về luôn nhá. Vâng.
con ơi, về ăn cơm. Dạ vâng, con xong bây giờ ấy.